Chào bé, hôm nay chúng ta cùng học từ vựng song ngữ Việt Anh. Chủ đề nấu ăn. Let's learn about cooking vocabulary. Luộc. Luộc. Tôi luộc rau quả. Boil. Boil. I boil the eggs. Rót. Rót. Tôi rót thêm sữa. Pour. Pour. I pour the water. Khuấy. Khuấy. Tôi đang khuấy sữa chua. Stir. Stir. He stirs the soup. Cắt mỏng. Cắt mỏng. Mẹ cắt mỏng củ hành. Slice. Slice. She slices the kiwi. Nếm thử. Nếm thử. Cô ấy nếm thử bột. Taste. Taste. She tastes the cake. Thêm vào. Thêm vào. Mẹ thêm trứng vào bột. Add. Add. He adds water to the flour. Nướng điện. Nướng điện. Mẹ nướng những cái bánh cho bé. Bake. Bake. We bake the cakes. Nướng lửa. Nướng lửa. Họ nướng thịt. Grill. Grill. What is he grilling? Chiên. Chiên. Mẹ chiên trứng cho bé. Fry. Fry. They fry chicken in a pan. Gọt vỏ. Gọt vỏ. Mẹ gọt vỏ khoai tây. Peel. Peel. She peels the orange. Trộn. Trộn. Mẹ đang trộn kim chi. Mix. Mix. She mixes the salad. She adds dressing to the salad.